Ace Cook. Trên mảnh đất đầy tự hào này, nơi mẹ cơi bình minh từ gian bếp nhỏ, nơi thuyền cha về sau những chuyến đi xa, nơi cuộc sống du dương giữa phố phường nhộn nhịp, nơi ta trở về theo dòng phù sa, nơi tấm lụa mềm chờ trăng sáng, nơi hoa đăng neo tiếng sóng vỗ mạn thuyền, nơi đại nội mênh mang nhịp phách dập dìu, nơi bến thuyền ngọt lành cây trái, dẫu thời gian mang đến nhiều đổi thay, những điều tuyệt vời mãi còn đó trên mảnh đất này. Hào hào cảm nhận từng giây hạnh phúc.